Chủ nhà mỗi lần thu xong tiền nhà đều trả lại cho cô gái 300 tệ, chỉ cần cô đóng cửa cuốn lại cho cô tiền này. Đừng có ăn mì gói nữa. Xem bọn họ đòi tiền làm ầm lên thì lại tìm tôi. Lần này hắn còn lấy đi quần áo của cô gái, gợi ý rằng hắn sống cách đó không xa, có thể đến bất cứ lúc nào. Sau khi quay lại quầy lễ tân chung cư, một người tàn tật bán vé cào đi ngang qua, tiện thể giúp hắn mua một tờ. Tôi bảo cô ấy đừng chơi nữa. Cô lợi hại thật. Chúng này đập thế nào? Thế nhưng tàn tật này tên là A Lục. Trong một tai nạn, cậu ấy giờ đây đến tắm cũng cần cha giúp. Đối với người khác giới tự nhiên là lực bất tòng tâm, nhưng dù vậy, cậu ta vẫn để mắt đến đôi chân dài vừa xuất hiện và ảo tưởng có thể nảy sinh chút liên hệ với cô ấy. Tất cả những điều này chủ nhà đều nhìn thấy. Đừng nhìn nữa, đến minh tinh còn đến đây cơ mà. Không chắc đâu nhé. Tôi nói này, có phải cậu muốn tìm chỗ hành sự không? Nhìn tên chủ nhà với nụ cười dâm đãng, A Lục chỉ muốn nhanh chóng trốn thoát. Tuy nhiên, dường như ông trời cũng đang cười nhạo cậu sinh viên nói mộng, dùng một trận mưa lớn để đánh thức cậu. A Lục chỉ đành đến trước cửa nhà vệ sinh công cộng trú mưa, nhưng ở đây cũng chẳng riêng tư gì. A Lục loáng thoáng nghe thấy trong đó có một đôi tình nhân. Cậu không kìm được ghé sát vào, tiếng thở sốc vang lên điên hồn. Mãi đến khi cửa lớn bị đẩy mạnh ra, A Lục mới hoàn hồn lại. Không ngờ đôi nam nữ này chẳng hề kiêng dè, động tác trên tay càng kịch liệt hơn, căn bản không coi A Lục là con người. Kể từ đó, cảnh tượng này khắc sâu vào tâm trí cậu. Khát khao của A Lục với người khác giới càng mãnh liệt. Cậu bắt đầu thường xuyên ra vào nhà vệ sinh, giả vờ là đi chào hàng, thực chất là đang ảo tưởng mình cũng có thể trở thành nam chính. Mà một tên côn đồ đã nhìn thấu khát vọng của A Lục, còn cố ý đùa giỡn với bạn gái, tăng gấp 10 lần đấy. Hôn nó đi, nó không chịu đâu. Gớm quá đi. A Lục lại trơ ra với tiếng chế giễu, chỉ nhìn chăm chăm vào chiến trường mà ngẩn người. Mà sau lần mua vé cào đó, chủ nhà và A Lục cũng trở thành bạn bè. Hắn không muốn A Lục kìm nén bản thân, nên quyết định tặng đối phương một món quà. Làm gì thế? Không phải cậu rất muốn đàn bà sao, cứ chơi đi. Không ngờ A Lục lại một mực chối từ, cứ cố tỏ ra mình là chính nhân quân tử. Chủ nhà tưởng là A Lục chú ý an toàn, liền công khai lưu nguồn gốc của món đồ, đảm bảo không có bệnh. Cái này chưa giặt đâu đấy. Ôi trời ơi! Chủ nhà còn nói, hôm đó hắn đều thấy A Lục nhìn trộm nhà vệ sinh, nếu sau này có suy nghĩ gì, như nói sớm với hắn, đừng có trốn một mình. Hóa ra chủ nhà là một tên biến thái thâm niên, luôn dùng camera để quay lén đời tư. Tôi nói tôi chẳng có bản lĩnh gì, tôi thích những cảnh ồn ào, rất hưởng thụ. Cậu nhìn mấy cái này xem, đều là chiến lợi phẩm của tôi đấy. Trừ những cái này, trong số hình ảnh đó còn có một đoạn quay cảnh riêng tư của A Lục, rất bẩn thỉu đấy. Cậu vừa quay trộm cái gì thế? Tức là không ngờ chủ nhà không biết xấu hổ mà còn lấy làm vinh quang. Mỗi đoạn phim đều sẽ được đăng lên mạng, lấy đó để kiếm lợi nhuận khổng lồ. Cứ nghĩ đến cảnh bộ dạng xấu xí của mình bị công khai, A Lục liền giận sôi người. Không đăng của cậu đâu. Cậu tưởng người ta sẽ bấm vào xem người quay à? Hoặc không xem đâu thế nhé. Chủ nhà khuyên A Lục đổi điện thoại mới. Nhắc đến đổi mới thì dạo này tôi cũng đổi điện thoại mới, quay chụp cực kỳ nét. Mọi người đổi mới thì đồ cũ xử lý thế nào? Như cái iPhone 16 Pro Max này, tôi tìm Junjuan đến tận nơi thu mua được hơn 6.800 tệ. Hơn nữa danh mục thu mua của họ rất phong phú. Nhỏ thì như ống kính máy ảnh, thiết bị nhiếp ảnh, lớn thì như đàn guitar gậy, các đồ theo sở thích, thậm chí ngay cả vàng đồ xa xỉ cũng có thể đến tận nơi thu mua. Giá cả ưng ý chuyển tiền ngay tại chỗ. Cái này hiệu quả hơn nhiều so với việc tôi tự đăng bán trên mạng, vừa không cần chụp ảnh chỉnh sửa, lại không cần phải mặc cả đôi co với người ta. Đặc biệt là kiểu người muốn bán đồ cũ mà sợ phí như tôi. Như lần này tôi dọn ra được 7-8 món đồ không dùng, tổng cộng bán được hơn 1 vạn tệ đấy. Tóm lại có đồ cần thanh lý, cứ tìm nền tảng lớn như Juan là đúng rồi. Trong khoảnh khắc, sở thích kỳ quặc của A Lục bị phóng đại vô hạn, cảm giác xấu hổ khiến cậu không thể đối mặt với chủ nhà, chỉ đành đùng đùng bỏ đi khỏi chỗ này. Kết quả vừa ra khỏi cửa, A Lục liền bắt gặp một tia nắng và một thiên sứ khiến cậu yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Đó là kiểu tóc mà cậu thích nhất. Chỉ một ánh nhìn này thôi đã không thể nào quên. Cứ như thế A Lục đi theo đối phương một đoạn đường, cuối cùng đến một tiệm tạp hóa nhỏ, cuối cùng cũng gặp được cô gái đó. Xin hỏi cô có quen bạn tôi không? Cô có muốn làm bạn không? Lời bắt chuyện vụng về khiến cô gái chẳng hiểu gì. A Lục thấy thế cũng không vòng vo nữa, trực tiếp hỏi thẳng vấn đề. Vậy bạn trai của cô có phải là... Tóm lại là cô có bạn trai chưa? Không có. A Lục tức thì niềm tin tăng vọt. Theo lý mà nói, muốn theo đuổi con gái thì phải để lại vật định tình. Cậu thấy chân giỏ cô gái có gói chiều cao đã bóc, liền lập tức móc từ khay hàng của mình ra một gói, hy vọng cô gái có thể chấp nhận tình ý này. Nhưng đối phương rất cứng đầu, căn bản không muốn nợ cậu ân tình, dù có phải chạy đuổi theo ra ngoài cũng phải trả tiền. Hành động này càng làm tăng thiện cảm của A Lục, càng ngày càng mê mẩn cô gái. Nhưng vấn đề là yêu đương thì phải tốn tiền. Bắt đầu từ ngày hôm đó, cậu trở nên đặc biệt chăm chỉ, dù cho bị lũ con đồ cười nhạo, không bao giờ vắng mặt. Mãi đến hôm nay, tên chủ nhà lý trí tìm đến A Lục, muốn xin lỗi cậu để cứu vãn tình bạn, cũng mua lại toàn bộ hàng hóa của A Lục, để hôm nay cậu được nghỉ sớm. Tôi mua hết nhỉ? Mua hết à? Đợi trúng sổ nhỉ? Dẫn cậu đi chơi. Không biết tại sao, có lẽ là nhờ câu nói này của chủ nhà, A Lục bỗng nhiên có một tia mong đợi. Nụ cười vốn dĩ bị ổi của chủ nhà cũng đột nhiên trở nên trong sáng vô cùng. A Lục lại tìm thấy ý nghĩa của cuộc đời. Rất nhanh chủ nhà đẩy cậu đến một tiệm tầm quất chính quy. A Lục vừa vui mừng lại vừa sợ hãi. Tuy nhiên thực tế lại tàn khốc.
Xin chào. Thế này mà còn đến chơi à? 300 được không? Không ngờ chủ nhà cũng khá nghĩa khí. Cô gái này không muốn phục vụ A Lục thì bọn họ đổi người khác. A Lục xấu hổ vô cùng. Chủ nhà cũng dần mất kiên nhẫn, lại tìm cho cậu một bà cô hơn 50 tuổi. Thái độ của bà cô rất tốt, chưa bao giờ kén chọn khách, nhưng vừa đến cửa, A Lục đã bình tĩnh lại rất nhiều. Kẻ một chút. Ây da. Vượt. Lần này chủ nhà đúng là tiền mất tật mang. Không những không giúp được anh em tốt, bản thân còn bị hội quán liệt vào danh sách đen. Nhưng là một lão tài xế, chủ nhà luôn có cách. Hắn giả vờ mua chiều cao, cố tình giữ chân một cô gái tiếp thị. A Lục định thừa cơ sờ một cái để tán tỉnh. Đối phương cũng không phải dạng vừa, lập tức gọi đẩy ca ra, dọa hai người chạy mất dép. Việc đã đến nước này, chủ nhà cũng hết cách. Chị đành dùng đến con đường cuối cùng, cậu vào đi. Cứ nói với cô ta là anh Văn bảo cậu đến. Anh Văn bảo tôi đến. Này, đây là cơ hội cuối cùng của A Lục. Trước khi vào nhà cậu có chút thấp thỏm, mãi đến khi cậu nhìn thấy gương mặt quen thuộc, đối phương chính là nữ thần của cậu. Anh Văn bảo tôi đến. Nụ cười của cô gái vụt tắt, thay vào đó là vẻ mặt tê liệt. Khi cánh cửa cuốn từ từ hạ xuống, chủ nhà cuối cùng cũng thở phào. Hắn tự cho là đã giúp được anh em tốt, nhưng A Lục trong nhà thì lại ngơ ngác. Khó khăn lắm mới qua được khoảng thời gian ngại ngùng này. Lúc này A Lục cũng dần tỉnh táo lại. Bà trò chuyện với cô gái. Em tên là gì? Thấy cô gái không muốn mở miệng, cậu còn chủ động giới thiệu bản thân. Xin chào, tôi tên là Lục, mì gói không? Không cần đâu, tôi không đói. Gọi tôi là Phong Milan, mì gói. A Lục vô tình cảm thán, cô gái xinh đẹp như vậy, tên thì lại kỳ quặc như thế. Những lời nói thẳng tuột này phá hỏng bầu không khí vốn có. Phong Milan không nói thêm nữa, mở cửa cuốn lên. Rõ ràng là muốn tiễn khách du, nhưng A Lục lại không cam lòng. Phong Milan, có thể ôm một cái không? Phong Milan không từ chối, hai người ôm nhau như tình nhân. Tuy nhiên điều tốt đẹp luôn trôi qua nhanh chóng. Sau khi rời khỏi tiệm tạp hóa, A Lục đi loanh quanh trên phố rất lâu, đến tận tối mới về nhà. Không ngờ vừa vào phòng đã thấy một người phụ nữ béo. A Lục ngơ ngác. Hóa ra đây là đối tượng xem mắt mà cha sắp xếp cho cậu. Tôi chẳng muốn nói chuyện với cậu ta, tôi không thích cậu ta. Cậu ta rất vô lễ. Đối với tôi đúng là vô lễ. Tôi cũng không thích cậu. Lục. Đời người của A Lục từ khi tàn tật luôn bị người khác kiểm, mà sau khi vừa trải qua sự êm ấm với Paula, cậu không muốn mảnh đất tị được. Tình cảm cuối cùng này cũng bị như vậy, cho nên sau khi cậu chửi cô gái bỏ chạy, lại cãi nhau một trận với cha. Cha vẫn cứ như trước kia, tự ý làm chủ thay con. Cha có hỏi con chưa? Câu hỏi chí mạng của A Lục khiến người cha mãi không thể bình tĩnh. Người cha đốt gần hết một bát hương nguội, lại uống hết một chai rượu ngoại, sau đó cuối cùng cũng lấy hết can đảm nói chuyện với con trai về vấn đề đè nén bấy lâu nay. Lúc cả nhà đều mệt rồi. Cha giết con được không? Con không phải bảo cha chưa bao giờ hỏi ý kiến con sao? Bây giờ cha hỏi con đấy. Cha lớn tuổi rồi không chăm sóc con được nữa. Ánh đèn ngoài cửa sổ chớp chờn sáng tối, giống như tâm trạng của A Lục lúc này. Cậu không biết lời của cha có ý gì, dứt khoát cũng chẳng thèm nghĩ nữa. Sáng sớm hôm sau, cậu trốn khỏi nhà, gặp lại Phong Milan lần nữa. Lần này, cậu trả lại bộ nội y mà chủ nhà tặng, nhưng phản ứng của Phong Milan lại cực kỳ ghét. Tại sao lại bắt nạt tôi? Tại sao lại bắt nạt tôi? Tại sao anh cũng muốn bắt nạt tôi? Phong Milan hoàn toàn sụp đổ, nhìn đồ lót bị người ta truyền tay trả lại. Cô chỉ cảm thấy mình như một công cụ, chưa bao giờ nhận được sự tôn trọng. Chủ nhà chán rồi thì ném cho A Lục, sau đó cứ thế lặp lại ném cho người tiếp theo. Mà A Lục chẳng biết gì về hoàn cảnh của Phong Milan, chỉ lắng lẽ đứng ở bên cạnh để cô ấy trút bỏ cảm xúc. Để Phong Milan không còn gào thét nữa, A Lục mới thử mở lòng với cô ấy. Tôi bắt nạt em, đừng lo. Bản thân tôi còn bị bắt nạt, người què đi bay căng. Còn có ai bắt nạt anh? Kể cũng không kể hết được đâu. Em sao? Tôi vĩnh viễn đều là thằng quẻ. Tàn phế. Thì rằng cảnh ngộ bi thảm khiến hai người đồng bệnh tương liên. A Lục cũng không che giấu bản thân nữa. Có những lúc thực sự rất muốn trốn đi. Trốn đi có lúc cũng thú vị đấy. Đi đâu hai người tâm đầu ý hợp, cùng nhau chui vào nhà vệ sinh công cộng. Nơi đây bẩn thỉu hôi hám, chỉ có những người đáng thương bị thế giới vứt bỏ như họ mới đến đây dừng chân. Nhìn những dòng chữ viết đầy kín trên tường, họ lại có thêm vài phần cảm giác thân thuộc trong sự đọc. Còn có một số câu nói về việc thuê giết người. Sát thủ giết người cần 3 điều kiện: một ủy thác, một mục tiêu, một thủ lão. 3 thiếu 1 thì chỉ coi là hung thủ. Tôi là sát thủ. Nhìn Phong Milan đang nghiêm túc, A Lục không nhịn được cười. Nhưng Phong Milan không hề nói đùa. Nếu có thể, tôi muốn ủy thác anh giúp tôi giết một người. Em muốn giết ai? Vậy nếu tôi giúp anh giết, em định trả bảo trọng tôi có thể mời anh ăn bát mì gói. Cũng chính từ khoảnh khắc này, hai linh hồn cô độc dần có sự kết nối. Họ quay lại tiệm tạp hóa, đùa giỡn vui vẻ như những cặp đôi bình thường, cùng nhau thổi bong bóng.
cùng nhau ăn mì gói, cùng nhau tìm lại những điều tốt đẹp đã mất từ lâu. Nào ngờ tất cả những điều này đều bị người mẹ thiểu năng của Pamela nhìn thấy. Mày nhìn cái gì trong mày thừa diện à? An Lục giật nảy mình, cũng đành phải rời đi trước. Nhưng cho dù là vậy, cũng không ảnh hưởng đến tâm trạng của Pamela. Cô đã quen với việc mẹ mình như vậy. Hơn nữa cô giờ đây đã có An Lục, ngày mai luôn đáng để mong chờ. Thế là Pamela đến nhà hàng cao cấp định mua cơm mang về cho mẹ. Kể từ khi mẹ phát điên đến nay, mỗi bữa đều không thể thiếu cá thu đào. Của quán này, Pamela phải tự tay gỡ xương cá, rồi nghiền thành thịt trộn vào cơm, đút từng thìa cho mẹ. Lúc đầu mẹ rất phối hợp, nhưng hôm nay mẹ rõ ràng là đang tức giận. Chả cái gì? Gọi món đi. Cột. Pamela hiểu mẹ ngứa mắt khi thấy cô sống thoải mái, càng ngứa mắt khi thấy mình thủ tiết. Không đủ, đẩy mạnh vào. Cắn đi, cào đi. Nhưng lần này, Pamela không còn yếu đuối nữa. Dưới sự đổ chất, mẹ không dám lải nhải nữa, đồng thời cũng bắt đầu phản kháng. Bà từ chối uống thuốc, từ chối tuân theo sự sắp xếp của bác sĩ. Bà biết, bà chỉ cần giày vò thân thể lấy cái chết dãi, Pamela sẽ từ từ thỏa hiệp. Đây là một công cùng chữ hiếu vô hình. Bất kể mẹ làm gì, Pamela sẽ luôn tự mình ăn những thứ tệ nhất để dành phần cá thu đau ngon lành cho mẹ. Ở một bên khác, An Lục lại ăn uống cực kỳ thịnh soạn. Hôm nay cha khác hẳn ngày thường, gọi cả một bàn đầy sơn hào hải vị, còn không ngừng gắp thức ăn cho An Lục. Chẳng còn mấy ngày nữa, ăn ngon một chút, An Lục nghe mà như lọt vào sương mù. Mãi đến khi cha lấy ra một tờ giấy xét nghiệm, hóa ra cha đã sớm bị ung thư giai đoạn cuối. Ông biết mình không sống được bao lâu nữa. Trước đó giúp con trai xem mắt, ông nghĩ là sau khi mình chết, con trai còn có người chăm sóc, nhưng con trai đã từ chối đối phương, tất cả đều không thể vãn hồi. Cha đã hạ quyết tâm, muốn trước khi chết tự tay giết An Lục, để con trai tránh khỏi bể khổ nhân gian. An Lục không hề phản kháng việc này. Kể từ khi tàn tật, cậu đã ảo tưởng vô số cách chết của mình, mà chết trong tay cha không nghi ngờ gì là hoàn hảo nhất. Nhưng trước khi chết, cậu vẫn không buông bỏ được một người. Trước đây em nói em muốn giết người, người em muốn giết có phải là anh Văn không? Đã biết mình sắp phải cáo biệt nhân thế, nên An Lục muốn trước khi chết giúp Pamela một giết chết kẻ mà cô ghét nhất. Nhưng Pamela không biết An Lục đã trải qua chuyện gì. Cô chỉ cảm thấy đối phương đã nhìn thấu quan hệ giữa mình và chủ nhà. Cười cái gì mà cười? Anh chưa đọc. Cô chưa bao giờ nghĩ người bên lề xã hội như mình lại cũng có người đàn ông tranh giành ghen tuông. Nhìn An Lục ấm áp, Pamela không còn rụt rè nữa. Cô lại hạ cửa cuốn xuống, chuẩn bị âu yếm với An Lục. Chỉ là lần này cô không có chút đau khổ hay tê liệt nào, cũng không phải nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ. Lần này cô muốn trao gửi toàn bộ bản thân, dâng hiến cho người mà mình thích. Lúc này bên ngoài truyền đến tiếng gõ cửa. Chủ nhà lại tới rồi. Hai người lập tức mặc quần áo, rón ra rón rén lẻn ra từ cửa sau. Pamela chưa bao giờ hạnh phúc như hôm nay. Hai người chạy rất nhanh, trong nháy mắt đã trốn không thấy tăm hơi. Trên đường nhỏ, An Lục nhắc đến quan hệ giữa Pamela và chủ nhà, nhưng Pamela luôn không muốn nhắc tới. Cô không muốn người mình thích nhìn thấy mặt nhơ nhốt của bản thân. Anh có thể đồng ý với em, đừng hỏi nữa được không? Thực ra quan hệ của hai người An Lục đã đoán được từ lâu, cho nên cũng không cần hỏi nhiều được. Vậy em cũng có thể đồng ý với anh một chuyện. Chuyện gì? Em cách xa hắn ta một chút được không? Pamela rất thích dáng vẻ ghen tuông của An Lục. Cô đồng ý yêu cầu của đối phương. Nào ngờ đây sẽ là nụ hôn cuối cùng của đôi tình nhân. Nửa phút chia tay, An Lục gọi Pamela lại, nhưng nghĩ đi nghĩ lại cũng chẳng có gì để nói, chỉ đành nhạt nhẽo nói một câu tạm biệt. Pamela không biết An Lục sắp bị cha giết chết, chỉ mang theo nỗi lòng đầy hoan hỉ trở về tiệm. Kết quả vừa vào cửa đã nghe thấy giọng nói quen thuộc của chủ nhà. Ở đâu thế? Gọi cô mở cửa mà cũng không mở. Giúp mẹ trả giá đúng không? Cô không mặc kệ bà ấy, cô cứ đợi ở đây nhé. Nhìn dáng vẻ này, chủ nhà định giao dịch lần nữa, nhưng Pamela đã đồng ý với An Lục. Lần này cô trở nên vô cùng kiên định. Vào đi, giỏi đi. Mình ngốc mình dám phản kháng, mình ngốc Pamela bỏ chạy, chỉ để lại chủ nhà quỳ tại chỗ. Cô đã thực hiện lời hứa với An Lục, mà ở bên kia, An Lục cũng thực hiện lời hứa với cha. Trước khi chết, hai cha con ăn một bữa tiệc lớn, nhưng cho dù ăn ngon thế nào, ai cũng không vui nổi. Cuối cùng vẫn là An Lục chủ động phá vỡ cục diện bế tắc. Con có thể hút một điếu thuốc không? Đây là lần đầu tiên An Lục hút thuốc. Cha biết con trai đã chuẩn bị sẵn sàng lên đường. Nhìn tấm huy chương trên tường, cha nhớ lại những ngày tháng tuổi trẻ. Lúc đó An Lục vẫn chưa bị tàn phế, vợ cũng vẫn còn trên đời. Nếu không phải mình vượt đèn đỏ bị tai nạn xe, gia đình này sẽ hoàn mỹ biết bao. Nhưng đời người đâu có nhiều chữ nếu như vậy. Con người luôn phải từ bỏ ảo tưởng, chấp nhận hiện thực. Cha biết đã đến lúc tiễn An Lục lên đường rồi. Tại sao lại không thích? Lực đạo của cha rất nhẹ, nhưng An Lục lại không hề dễ dụa. Cậu đã sớm chấp nhận số mệnh, vì cha tự tay bịt chết. Sau khi An Lục tắt thở,
Cha lại Trường Hề có chút cảm giác giải thoát nào. Bây giờ ông đã không còn vướng bận, chỉ đành sống lay lắt ở nhân gian, đợi ông Thư nuốt chửng lấy mình. Cuối cùng cha lết thân thể đến đồn cảnh sát tự thú. Trong khoảng thời gian ông bị bắt, thế giới đang vận hành nhanh chóng. Trong tiệm tạp hóa Pao Milan đang chuẩn bị cơm cho mẹ, nhưng vì Pao Milan từ chối giao dịch với chủ nhà, bây giờ căn bản không mua nổi cá thu đao. Mẹ thấy thế liền làm ầm lên. Cơm canh Pao Milan tự làm mẹ căn bản không ăn. Mà để mẹ có thể ăn uống, Pao Milan đành phải phản bội Lục tìm đến chủ nhà lần nữa. Chủ nhà hiểu rõ, Pao Milan cuối cùng cũng không thoát khỏi lòng bàn tay hắn. Tuy nhiên, ngay lúc Pao Milan rời đi tìm chủ nhà, đột nhiên có một người tới. Ông lại quá tẩu tứ nhé. Là mày quay đúng không? Quay chắc chắn là quay đúng không? Xong mày lại quay. Người đàn ông đâm chủ nhà một dao. Anh ta chính là nam chính trong video quay lén của chủ nhà. Vì video của chủ nhà khiến nam nữ chính bị bạo lực mạng, tên chủ nhà cả đời làm ác này cuối cùng cũng bị chính hành vi ác độc của mình hại chết. Bên kia Pao Milan cầm 300 tệ vừa đổi được, vội vàng mua cá thu đao. Nhưng sau khi cô về nhà lại như bị giáng một đòn mạnh. Người mẹ đói bụng đã sớm ăn sạch cơm canh cô làm. Hóa ra cá thu đao không phải là thứ cần thiết, thì là thủ đoạn nhỏ mẹ dùng để giày vào Pao Milan mà thôi. Cho dù Pao Milan đã nhìn thấu bộ mặt xấu xa của mẹ, nhưng vẫn theo thói quen gỡ xương cá, chuẩn bị đút mẹ ăn cơm. Cô luôn không thoát khỏi sự kiểm soát này, mà mẹ thấy mình chiếm thế thượng phong, liền căng được đà lần tới. May là đồ tiện nữ, thích bị người ta đè. Ăn cơm đi. Lần này Pao Milan không nhịn được nữa. Ăn cá thu đao đi. Món bà thích ăn đấy. Công ty thả tín dụng. Họ nói Pao Milan gọi điện thoại rồi. Pao Milan đút càng lúc càng nhanh. Thứ cô nhét vào không chỉ là cá thu đao, mà còn là thù hận khắc cốt. Bà với tôi đều giống nhau. Tại sao bà cứ mắng tôi? Đấy sao? Lúc đó bà đứng đó không ngăn cản cơ mà. Tại sao bà cứ mắng tôi? Pao Milan nhất thời kích động, đến khi cô tỉnh táo lại, mà đã bị gần chết, trở thành một cái xác lạnh lẽo. Pao Milan nhất thời luống cuống tay chân. Đột nhiên bên ngoài truyền đến tiếng gõ cửa. Người đến là Lục. Hóa ra cậu không bị cha bịt chết, vừa nãy chỉ là bị sốc mất đi. Sau khi cha đi từ tỉnh lại, nhìn Pao Milan lời hòa đáy phũ, Lục không biết đã xảy ra chuyện gì, chỉ đành an ủi người yêu. Trời có sập xuống còn có mình chúng đỡ. Mãi đến khi cậu vào trong phòng, nhìn thấy thi thể mẹ Pao Milan, nhất thời cũng luống cuống tay chân. Người ta sẽ báo cảnh sát đấy. Tôi không có ý. Lục biết Pao Milan sợ ngồi tù. Cậu sực nhớ ra lời hứa của mình lúc ở trong nhà vệ sinh sẽ trở thành sát thủ của Pao Milan. Vậy hôm nay hãy thực hiện lời hứa này đi Lục à. Tôi sẽ đi cùng em. Lục vừa lấy cây kéo đâm vào thi thể mẹ Pao Milan, nhận hết trách nhiệm của vụ giết người này. Đây là việc dũng cảm nhất cậu từng làm trong đời. Tại sao anh lại làm vậy? Báo cảnh sát, tại sao lại phải làm vậy? Vì tôi là sát thủ. Tôi muốn thủ lao của tôi. Pao Milan không thất hứa, thực sự úp cho Lục một bát mì. Theo thói quen của cô gái, cô úp mì xong đợi 3 phút nữa mới ăn. Đợi 3 phút nữa thì không kịp mất. Nhưng như vậy sẽ không phải bát mì ngon nhất. Cảnh sát đến thì tôi cũng chẳng ăn được nữa. Hai người nhìn nhau không nói, không hề có chút bi tráng nào, ngược lại có thêm vài phần phóng khoáng. Pao Milan hiểu, người ngồi trước mặt cô chính là sát thủ thân ái nhất trên thế gian này, là anh đã giết chết sự cay đắng của cuộc đời, mang lại ánh sáng cho cô. Mà bây giờ sát thủ sắp xa lưới rồi, em sẽ đến thăm tôi chứ? Pao Milan không nói gì, lệ thắng hơn ngàn vạn người nói. Hai người yêu nhau lại một lần nữa cứu rỗi lẫn nhau. Lục rất nhanh bị bắt, nhưng nhìn bóng lưng cậu, người cha lại cực kỳ an ủi, bởi vì ông hiểu Lục ở trong tù chắc chắn tốt hơn ở bên ngoài, ít nhất cơm áo không lo, có mái nhà trên đường, ông cũng có thể yên tâm ra đi rồi. Nhiều năm sau, Pao Milan ngồi trên xe lăn, không vì gì khác, chỉ để trải nghiệm từng chút một mà Lục hồi tưởng lại khoảng thời gian thân mật với người yêu. Trong mắt Pao Milan, sự dịu dàng tột cùng nhất trên đời này chính là em sống giống như anh, mãi mãi dựa dẫm vào anh từ một góc vô danh nào đó. Thân ái đích sát thủ công chiếu năm 2020 là một bộ phim tâm lý cực kỳ sâu sắc. Đào xin mượn, cái danh sát thủ thực ra là đang bàn về lý do sống, ủy thác mục tiêu, thù lao là 3 yếu tố của sát thủ. Đây chẳng phải cũng là yếu tố cuộc đời của mỗi chúng ta. Trong cuộc đời của Lục và Pao Milan, 3 yếu tố này cũng được thay thế bằng khát vọng, sự gửi gắm và cảm giác thân thuộc. Họ ở trong những góc khuất lạnh lẽo của thành phố, cố gắng chắp vá ra ý nghĩa cuộc sống thuộc về mình. Điều khiến người ta đau lòng nhất trong phim là mâu thuẫn muốn sống nhưng lại bất lực. Mỗi người đều muốn tự do, lại đều bị hiện thực khóa chặt. Để thoát khỏi khốn cảnh,
Hai người yêu nhau đã dốc toàn lực, cuối cùng dùng cách cực đoan để giữ vững giới hạn, vì người mình yêu mà giữ lại mảnh tịnh độ cuối cùng. Còn đấy, họ chưa bao giờ chiến thắng thế giới lạnh lẽo này, nhưng ít nhất ở trên người đối phương đã tìm thấy hơi ấm ngắn ngủi. Sát thủ giết không phải là người, mà là sự yếu đuối, bất lực và không cam tâm. Nếu không thể hiểu được những khái niệm trừu tượng này, chúng ta có thể quay lại với chính bộ phim về thân thế của Phong Milan. Trong phim có rất nhiều cảnh hồi tưởng. Phong Milan sinh ra trong gia đình đơn thân, điều này cũng dẫn đến tính cách cô độc, dù làm gì cũng chỉ có một mình. Bình thường cảm giác tồn tại rất thấp, nhưng cô cũng như những người cùng trang lứa khác đều có chút lòng hư vinh. Thấy trang sức không mua nổi, Phong Milan sẽ lén bỏ vào túi, cũng vì thế mà phải vào đồn cảnh sát. Vào khoảnh khắc ngại ngùng này, là chủ nhà ra mặt giải vây, giúp cô giải quyết khó khăn. Kể từ đó, chủ nhà cũng để ý đến Phong Milan. Đối mặt với chủ nhà thú tính bộc phát, mẹ cũng từng ra mặt ngăn cản. Cuối cùng không chịu nổi sự nhìn chăm chăm của chủ nhà, như sự cám dỗ của đồng tiền, cũng giống như Phong Milan, mẹ cũng là nạn nhân của chủ nhà. Chủ nhà là chủ cửa tiệm tạp hóa của nhà Phong Milan, cũng là nguồn kinh tế quan trọng của cửa tiệm này. Mẹ ngầm đồng ý cho hắn cưỡng bức, đồng thời trong sự dày vò tinh thần ngày qua ngày, dần dần trở nên điên loạn, thậm chí trút toàn bộ đau khổ lên người Phong Milan. Mà chủ nhà cũng dưới sự dung túng của hai mẹ con trở nên càng ngày càng phóng túng. Trong phút chốc, cái nhìn của chủ nhà trở thành mệnh lệnh không thể từ chối, khiến Phong Milan khổ không thể tả. Mãi đến khi A Lục xuất hiện, cô mới cuối cùng tìm được một tia sáng trong cuộc đời khổ nạn. Cũng giống như Phong Milan, A Lục cũng là người khổ mệnh dưới đáy xã hội. Vì khiếm khuyết, cậu có khát vọng về tình dục hơn người thường. Tên tóc vàng bên đường có thể tùy tiện tán gái, thậm chí còn có thể xin tiền tiêu vặt của phụ nữ, nhưng cậu chỉ có thể kéo lê đôi chân tập tạnh, lá cao giữa chốn nhân gian này. Cậu cảm thấy mọi chuyện tốt đều không đến lượt mình. Tuy nhiên khoảnh khắc gặp chủ nhà, A Lục lại nảy sinh chút cảm giác được cứu rỗi. Ngày thường ngay cả gái bán hoa cũng không muốn bắt chuyện với cậu, giờ đây cuối cùng cũng tìm được một tri âm. Cho dù hắn là một tên biến thái già cực kỳ bị ổi thì cũng không sao cả, dù sao cũng không xấu đến mình. Hơn nữa trong mắt A Lục, tên chủ nhà này cũng khá nghĩa khí, trong mình dạn rồi còn biết tìm đến chuộc tội. Chính những cái ác thuần túy này lại xui xẻo thế nào vun vén thành một mối lương duyên. Nỗi đau của người thứ ba khiến A Lục và Phong Milan cảm động thân thụ, xiềng xích giống nhau càng khiến hai người như keo sơn gắn bó. Đôi chân què của A Lục trói buộc người cha, sự điên loạn của người mẹ cũng kiềm chế Phong Milan. Tất cả những điều này đều buồn cười sạch. Nơi trút bỏ tất cả mâu thuẫn này lại là quảng cáo sát thủ trên tường nhà. Phong Milan thuê A Lục dùng thù lao là một bát mì gói, hoàn toàn giết chết mọi khổ đau. Sự chân thực và tàn khốc của nhân thế, A Lục và Phong Milan đã ăn ủi. Và cuối cùng cũng tìm được cơ hội cứu rỗi trên người đối phương theo quy định pháp luật. Chỉ cần A Lục nhận được sự tha thứ của Phong Milan thì có thể mãn hạn tù sâu 15 năm. Không biết đến lúc nào cô ấy có còn nhớ đến người sát thủ thân ái này không? Có thể tiến lên ôm anh ấy một lần nữa không? Nếu các bạn thích video này, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Rổ Review nhé. Hẹn gặp lại ở video sau.